Chào tất cả các bạn, trong video này mình sẽ nói qua và chia sẻ cho các bạn về Zig. Thì về cơ bản, Zig trước đây được gọi là một công cụ giám sát an ninh mạng mã nguồn mở, được thiết kế để phát hiện các mối đe dọa, phân tích lưu lượng mạng và cung cấp thông tin chuyên sâu về các hoạt động trong mạng. Khác với cả Sumikata hay Sloth thì Zig được tập trung vào việc phát hiện và ngăn chặn các cuộc tấn công dựa trên các quy tắc secret to pay, mà thay vào đó nó tập trung vào cái việc là phân tích các hành vi và các sự kiện mạng. Các đặc điểm chính của Zig chúng ta có thể kể qua như là phân tích hành vi và phân tích dựa trên hành vi. Thì Zig sẽ tập trung vào việc thu thập và phân tích dữ liệu từ các kết nối mạng session để có thể phát hiện các hoạt động đáng ngờ. Thì nó sẽ ghi lại các sự kiện liên quan đến các giao thức mạng khác nhau như là HTTP, DNS, FTP, vân vân, và nó sẽ cho phép chúng ta tạo ra các tệp nhật ký chi tiết. Khác với cả Sloth và Sonicata thì ở trong Zig thì nó sẽ sử dụng một ngôn ngữ riêng để viết du, đó chính là cái ngôn ngữ bảng scripting language. Thì nó sẽ cho phép người dùng tùy chỉnh và mở rộng các chức năng. Với cái ngôn ngữ này thì người dùng có thể xác định được các chính sách an ninh, phát hiện các hành vi bất thường và phát triển các giải pháp bảo mật tùy chỉnh. Một lợi điểm nữa của nó chính là khả năng phân tích và giám sát rộng rãi. Thì Zig cung cấp nhiều loại nhật ký chi tiết từ thông tin về kết nối DNS, HTTP cho đến các sự kiện liên quan đến SNL hay là TLS và các phần mềm độc hại. Thì công cụ này rất mạnh trong việc phát hiện các hoạt động phức tạp như các cuộc tấn công tinh vi, lưu lượng mạng ngụy trang hoặc là các mô hình hành vi bất thường. Và cũng giống như cả Suricata thì nó có khả năng tích hợp tốt với các hệ thống khác. Thì là Zig có thể đề xuất dưới dạng định dạng JSON và phân tích cả nhiều hệ thống CM để phân tích và lưu trữ các cái dữ liệu lâu dài. Và nó cũng thường được tích hợp với các công cụ bảo mật khác như là Suricata để cung cấp khả năng giám sát toàn diện hơn. Nó cũng có khả năng là phát hiện các mối đe dọa không có chữ ký. Thì Zig nó cũng sẽ phụ thuộc vào các chữ ký là signature để phát hiện các mối đe dọa. Thay vào đó nó phát hiện các hành vi bất thường và các mẫu lưu lượng đáng ngờ, làm cho nó đặc biệt hiệu quả trong việc phát hiện các mối đe dọa chưa biết của các cuộc tấn công chưa từng thấy. Ưu điểm của Zig chúng ta có thể kể qua là khả năng tùy chỉnh mạnh mẽ thông qua ngôn ngữ kịch bản, khả năng phát hiện các mối đe dọa không có chữ ký và hành vi bất thường, cung cấp thông tin chuyên sâu về hoạt động mạng, phù hợp cho phân tích và điều tra sự cố. Nhược điểm ở đây chính là đòi hỏi người dùng có kỹ năng và kinh nghiệm về những ngôn ngữ kịch bản của Zig để tùy chỉnh. Thì nó khác với cả các cái du được sử dụng trong Suricata Sloth, nó khá là đơn giản và chúng ta có thể dễ dàng sử dụng và cấu hình và rất là tốn tài nguyên trong hệ thống, đặc biệt là các mạng lưới và với lưu lượng cao. Nó không phải là một công cụ ngăn chặn IPS mà là một công cụ giám sát và phát triển và phát hiện, và do đó cần kết hợp với các giải pháp để có các cái phản ứng chủ động. Còn là chúng ta có thể đưa kết luận là Zig là một cái công cụ tuyệt vời cho các nhà phân tích an ninh mạng muốn có cái nhìn sâu sắc về hoạt động mạng và phát triển các mối đe dọa phức tạp. Với cái khả năng phân tích dựa trên hành vi thì nó sẽ giúp phát hiện các hoạt động đáng ngờ mà các hệ thống liên chữ ký có thể bỏ qua. Ok, sau đây thì mình sẽ đi vào setup cơ bản. Và cái điều kiện cần để cài đặt Zig đó chính là chúng ta cần phải có một con máy chủ Ubuntu phiên bản từ 20.04 đổ lên, có thể là 22.4, 24.4 với yêu cầu tối thiểu là 2 GB trở lên. Sau đó thì chúng ta sẽ tiến hành cài đặt Zig. Thì để tiến hành cài đặt Zig thì chúng ta phải cập nhật hệ thống và phải đảm bảo rằng tất cả các cái phụ thuộc của Zig thì đều được cập nhật, và chúng ta sẽ ghi vào link bên dưới. Và để trước khi vào cập nhật thì chúng ta phải làm việc một chế độ root, hệ thống mới có lại. Quá trình cập nhật này diễn ra khá là lâu, tùy mỗi máy có thể mất từ 5 đến 15 phút cho quá trình này. Yes.
Ok, chúng ta đã edit xong và bây giờ chúng ta sẽ cần phải thêm một cái call lưu trữ bằng link cho zip, tại vì cái zip này không có trong cái call lưu trữ bằng của auto. Chúng ta sẽ phải cài tất cả các cái gói phụ thuộc bằng các loại sau. Tiếp theo chúng ta sẽ cần phải tải xuống và thêm khóa zip gdg và các loại sau. Tiếp theo chúng ta sẽ phải thêm cái call lưu trữ zip vào IVT và các loại sau. Ok, cuối cùng là chúng ta phải cập nhật bộ nhớ kết của kho lưu trữ. Ok, đây thì trong cái khóa chỉ cài đặt chúng ta sẽ được yêu cầu có một số cài đặt logic như cái hình ở dưới đây. Đây các bạn thấy được. Ok, ở đây thì chúng ta sẽ chọn là local only. Nhá, cho nên là system view name thì chúng ta vẫn sẽ để mặc định tùy theo các bạn đặt theo vào một cái nhu cầu mình như là. Ok, vậy thì để chúng ta sẽ kịp đây chúng ta sẽ cơ bản về cài đặt zip. Thì sau khi cài đặt zip thì chúng ta có cần thêm zip vào cái đường dẫn của hệ thống. Và câu lại chúng ta sẽ cần kích hoạt zip và câu lại. Và để kiểm tra cái phiên bản của zip thì chúng ta sẽ sử dụng câu lệnh zip version. Ok, các bạn thấy đây là cái phiên bản mình gọi là các cho cái phiên bản 7.0.3 của zip. Thì bước tiếp theo thì chúng ta sẽ đi vào việc là cấu hình chỉnh sửa các file cơ bản ở trong zip để thực hiện cái hành vi giám sát mạng. Ok, thì chúng ta sẽ chỉnh sửa file network.cfg. Ở đây thì các bạn có thể thấy là nó sẽ liệt kê cho chúng ta tất cả các giải IP được liệt kê trong network. Thì nó sẽ đều được là quay là mạng nội bộ. Thì cái mạng nội bộ này thì chỉ là tất cả các giải mạng mà các bạn muốn dịch và giám sát và phân tích. Thì cái cấu hình này thì cho phép dịch phân biệt giữa các địa chỉ IP thuộc về mạng nội bộ local và các địa chỉ bên ngoài internal. Điều này giúp dịch có thể xác định lưu lượng mạng xuất phát sớm, lưu lượng mạng xuất phát từ mạng nội bộ và đến mạng bên ngoài, và từ đó cũng có thông tin chính xác hơn. Ở đây thì mình sẽ muốn là nó sẽ theo dõi cái giải địa chỉ IP của con máy chủ Ubuntu mình đang dùng. Đây là mình sẽ kiểm tra xem địa chỉ hiện tại là bao nhiêu. Ok, các bạn có thấy đây là cái địa chỉ IP mà mình của mẹ này chính là 2.168.1.4 và con sắp back là 24. Chính vì vậy mình sẽ muốn nó theo dõi cái giải mạng này. Okay, mình sẽ chỉnh sửa ở đây. Ok, ở đây thì mình sẽ thêm cái giải địa chỉ mà mình muốn theo dõi như vừa nãy các bạn thấy. Chúng không sẽ 24. Và cho nên mình sẽ thêm một lệnh. Đây chính là cái địa chỉ private space. Ok, và gọi lưu lại. Thoát ra. Và bây giờ chúng ta sẽ dùng cái chỗ Ubuntu hiện tại làm server cho tất cả các phần của Zix, thì chúng ta sẽ cấu hình các thành phần đó theo địa chỉ IP của máy chủ. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ đến cái việc cấu hình file log.cfg.
rất là nhiều cái thông tin như là Thai, Zik and Thai và Standalone, cả hot và local hot và interface bằng ETS không là phía bên dưới. Các bạn thấy một số các là bị comment lại. Tại cái đấy như đây là Locker, Manager, Rossi, Worker, Worker 1, Worker 2. Thì ở đây mình sẽ giải thích qua cho các bạn, chính là cái đầu tiên là về cái Zik, cái Locker. Thì đây nó sẽ là chỉ định, đây sẽ là một cái phần nhật ký của Zik. Thì ở đây nó có cái hot. Cái hot đây đó chính là cái địa chỉ IP của máy chủ, là nơi sẽ ghi lại các cái nhật ký. Tiếp theo chúng ta đến cả manager. Manager đây chính là cái định nghĩa thành phần quản lý của Zik. Nó cũng sẽ có một cái địa chỉ hot ở dưới này, thì nó sẽ cái lên cái thành phần máy chủ. Manager sẽ chạy, nó sẽ các điều phối các hoạt động khác trong thành phần hệ thống Zik phân tán, và nó sẽ là thường là cái trung tâm trong kiến trúc Zik. Zik Brosi thì đây chính là cái thành phần Brosi của Zik, và nó cũng sẽ có hot. Cái hot ở đây thì nó cũng sẽ là cái nơi mà địa chỉ máy chủ, sẽ là cái nơi mà Brosi chịu trách nhiệm chuyển tiếp các thông tin từ các worker và manager, thì nó sẽ đảm bảo được cái thông tin truyền tải hiệu quả và an toàn. Trong một cái hệ thống Zik lớn thì cái Brosi này nó sẽ giúp giảm tải cho manager và cải thiện hiệu suất tổng thể. Tiếp theo chúng ta sẽ đến phần worker. Thì worker ở đây nó sẽ xác định cái phần là thành phần chính chịu trách nhiệm giám sát và phân tích lượng. Hốt ở đây thì chúng ta có thấy là nó sẽ là chạy qua máy chủ với cái địa chỉ này, với cái interface giao diện mạng. Nó sẽ giám sát lưu lượng giao diện mạng qua một cái mạng mà chúng ta muốn. Thì đây chính là thường cái giao diện kết nối trực tiếp đến cái giao diện mạng mà các bạn giám sát. Tuy nhiên là do chúng ta là đang mới tìm hiểu về Zik và chỉ muốn nó demo trên một cái trong một cái môi trường nhỏ và chúng ta thực hiện, vì vậy chúng ta sẽ sử dụng và cấu hình standalone. Thì standalone là một cái chế độ hoạt động của Zik dành cho môi trường mà bạn sử dụng một cái chủ duy nhất chạy toàn bộ các dịch vụ. Nó vừa làm manager, nó vừa làm OC, nó vừa làm booker. Trong cái chế độ standalone thì nó sẽ thực hiện tất cả các nhiệm vụ như vậy trên của một tiến trình. Ok, ở đây mình sẽ chỉnh sửa lại. Hot ở đây thì mình sẽ để chính xác là con địa chỉ của máy Ubuntu mà mình dùng vừa nãy là 192.168.1.4. Các bạn interface là mình không nhớ, mình sẽ kiểm tra lại. Ok, một bạn thấy giao diện này tôi vừa chỗ đây chính là NS33. Mình sẽ sửa lại cái này. Ok, sau khi chỉnh sửa xong thì mình sẽ cần phải lưu lại cấu hình ở chỗ x để phát ra. Ok, máy của mình nó đã bị mất connect. Ok, và sau khi mà chúng ta đã cấu hình ở cái file CFG và cái file và hai file thì network với cả node, thì cái việc tiếp theo chúng ta cần làm là chúng ta phải kiểm tra xem lại cái file vừa nãy chúng ta cấu hình xem nó có bị lỗi gì hay không bằng câu lệnh zip ctl check. Ok, đây chúng ta thấy là zip skip ok, tức là cái file chúng ta vừa cấu hình vừa nãy là chính xác, và người ta đưa cho chúng ta một cái gợi ý chính là run the zip deploy command to get start. Ok, và chúng ta sẽ cần phải khởi động zip lại với cái chế độ chúng ta vừa setup vừa nãy là chế độ stand alone. Một câu lệnh được hướng dẫn chính là zip ctl deploy. Ok, vậy chúng ta sẽ xong. Chúng ta sẽ kiểm tra cái trạng thái của zip. Ok, tại vì mình vừa nãy mình nói với các bạn là mình cài đặt ở chế độ standalone, tức là trên một con máy chủ Ubuntu sẽ thực hiện tất cả các nhiệm vụ, vừa là manager, vừa là Rosie, vừa là worker. Nên là ở đây trạng thái nó sẽ hiển thị ở đây chỉ có một cái máy duy nhất của chúng ta.
và mình sẽ kiểm tra tất cả các file log. Sẽ gọi là đây total là 56. Ok, vì vậy là cơ bản chúng ta sẽ xong zig. Thì bây giờ mình sẽ demo tấn công iOS chính con máy chủ địa chỉ IP chính là con máy chủ của chúng ta. Giờ mình sẽ ra một con tally. Ok, và sau khi chúng ta thực hiện tấn công ở đây thì chúng ta có thể thấy là Virtual Kata nó có thêm một con file log mới. Đây chúng ta cần làm, chúng ta kiểm tra cái file log mới này xem nó có những thông tin gì. Đây chúng ta sẽ kiểm tra file chính log. Ok, chúng ta sẽ dừng. Các bạn có thể thấy đây chúng ta sẽ thấy có một số thông tin mà cái file lúc này bị đối lại. Thì đầu tiên chúng ta có thể nghe ở đây nó sẽ là một cái mã UID. Đây là một cái mã định danh duy nhất của thiết bị kết nối. Đây, tiếp theo chúng ta sẽ lấy địa chỉ của máy tấn công 192.168.140 và nó đang tấn công tới con máy của chúng ta 192.168.141 cộng có 80 các gói tin TCP được gửi đi. Và tiếp theo là trạng thái, chúng ta có thấy trạng thái trên này là reject, trạng thái cho biết là các kết nối này đã bị từ chối. Tiếp theo chúng ta thì đây cạnh reject là chữ T, thì đây là cái máy chủ nó đã từ chối kết nối với một gói reset. Chữ T thì trong lịch sử cho biết chúng ta là kết nối bị reset ngay lập tức, tức là bị loại bỏ. Và chúng ta có thấy rằng là sau khi mà chúng ta thực hiện cuộc tấn công thì có rất nhiều những cái file đó đã được lưu lại, rất là nhiều file đó được tạo ra. Chúng ta có thấy có thêm là chúng ta có thấy một file là con.log, dns.log, http.log. Thì chúng ta có thể như là con.log thì nó sẽ hiện các thông tin chi tiết về kết mạng, bao gồm địa chỉ ID của target như chúng ta vừa xem nãy, cổng giao thức và thời gian của phiên. Tiếp theo là http.log thì nó sẽ hiện các cái thông tin về các yêu cầu http và gồm các cái phương thức, cái mã trạng thái và các tiêu đề. DNS log sẽ ghi lại các cái truy vấn DNS và phản hồi, bao gồm thiên miền được yêu cầu cái địa chỉ IP phản hồi. SSL.log ở đây thì chúng ta không thấy, nhưng mà trong một số trường hợp nó sẽ thấy, nó sẽ có, đó chính là cái này nó sẽ ghi lại các thông tin về các cái kết nối SL với TSL. Tiếp theo chúng ta sẽ có thể thấy như ở đây chính là cái file giao tiếp.log. Thì cái file nó sẽ hiện tất cả các hoạt động bất thường không mong muốn của Zig mà nó không bị phân loại vào các cái log khác. Ok,
Thì qua cái demo vừa rồi các bạn có thể thấy rằng là Zig nó sẽ phát hiện một cái hoạt động liên quan đến công thì giúp nó qua đó có thể giúp cho các bạn cách xử lý hệ thống và các cái phản ứng và có thể tối ưu hóa hoặc thêm các quy tắc bảo mật để xử lý tốt các mối đe dọa trong tương lai. Thì vừa rồi là mình đã giới thiệu sơ qua về cấu hình cơ bản và một cái demo nho nhỏ về Zig. Nếu mà các bạn thấy video này hay thì lại comment phía dưới và cho team mình một like, một subscribe để team mình có động lực ra nhiều cái video hơn nữa. Cảm ơn tất cả các bạn.